Rồi, ở trên tay của tôi như các bạn đang thấy, đấy chính là Xbox ROG Ally phiên bản thường. Và khi tôi lướt một vòng ở trên YouTube Việt Nam cũng như là YouTube thế giới thì đa số mọi người toàn nói về con Xbox ROG Ally X, chứ có rất ít những cái video làm về con Xbox ROG Ally thường này. Thì khi mà tôi trải nghiệm con máy này thì tôi mới hiểu vì sao là mọi người không mặn mà làm về con máy này cho lắm, bởi vì nó có rất là nhiều những cái điểm chưa tốt, và những cái điểm chưa tốt ở trên con máy này đều là những cái rào cản mà cực kỳ lớn, khiến cho cả YouTuber cho đến cả người dùng bình thường thì cá nhân tôi nghĩ rằng là sẽ không mặn mà với cả cái con máy này cho lắm. Đó cũng là lý do vì sao đây sẽ là một cái video mà tôi muốn giới thiệu, chia sẻ với các bạn kỹ hơn về con Xbox ROG Ally này, để xem rằng là với cái nhu cầu này cũng như là cái túi tiền của các bạn ấy thì liệu các bạn có nên mua con máy này hay không. Và trong video này thì tôi cũng sẽ so sánh một tí với cả con ROG Ally X được ra mắt vào năm 2023, thì để cho các bạn có một cái góc nhìn hình dung rõ hơn rằng là chúng ta nên mua con Xbox ROG Ally này hay là cố thêm vài triệu để mua ROG Ally X nhá. Mẹ, tên của mấy cái con này đọc líu hết cả lưỡi các bạn ạ. Thôi chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu vào video ngay sau phần intro luôn nhá. Cái điểm thay đổi lớn nhất đầu tiên ở trên con Xbox ROG Ally này như các bạn có thể thấy luôn, đấy chính là chúng ta đã có một cái phong cách thiết kế hoàn toàn mới. Hiểu đơn giản giống như là Xbox họ đưa nguyên một cái tay cầm Xbox của họ lên trên này và họ gắn thêm một cái màn hình to đùng của ROG Ally năm ngoái vậy. Đó cũng là lý do vì sao cái cảm giác khi mà chúng ta cầm nắm ở trên tay thì nó cực kỳ thoải mái và nó rất là chắc chắn luôn. Giống như nếu như mà các bạn trước đây đã sử dụng qua những cái tay cầm của Xbox hoặc là những cái tay cầm pha ke nhưng có thiết kế giống như là Xbox ấy, thì các bạn sẽ biết rằng là cái tay cầm của Xbox họ thiết kế theo một cái kiểu rất là công thái học luôn. Do đó khi mà chúng ta cầm ở trên tay thì nó rất là thoải mái, tất cả những cái điểm chạm của tay chúng ta, từ cái phần lòng bàn tay này cho đến cả những cái ngón tay, hay là cho đến việc là ngón tay cái của chúng ta chạm vào những cái nút X, Y, A, X này kia các thứ ấy, thì nó cực kỳ thuận tiện luôn, và nó sẽ cho một cái cảm giác ấn cũng như là cầm khi mà các bạn sử dụng trong thời gian dài nó rất là ok, rất là đầm và chắc chắn. Đây là một cái cảm giác có lẽ rằng là những anh em nào sử dụng những cái phiên bản Ally trước đây hoặc là Ally X như thế này ấy, thì các bạn sẽ không có được cái trải nghiệm hay là cảm giác như thế này đâu. Tuy nhiên cái việc thay đổi thiết kế này cũng đồng nghĩa với việc là con Xbox ROG Ally này cũng sẽ có một cái trọng lượng nặng hơn. Trọng lượng của con máy này nó sẽ rơi tầm khoảng là 670g. Vậy nên nếu như mà các bạn kiểu cầm trên tay sử dụng như thế này, mỗi khi mà các bạn ngồi mà không có điểm gì để tì, hoặc khi mà các bạn nằm ngửa ra để các bạn cầm sử dụng ấy, thì tôi thề với các bạn luôn, anh em chơi game đó tầm khoảng là 15 cho đến 30 phút là căng, là bắt đầu các bạn có cảm giác rằng là mỏi tay và các bạn cảm giác được cái độ nặng của nó luôn. Vậy nên con Xbox ROG Ally này nó sẽ hợp cho những anh em nào khi mà các bạn chơi game các bạn có điểm tì, ví dụ như là các bạn tì tay trên bàn này, hoặc là các bạn tì tay ở bên cái báng tay cầm của ghế, hoặc là các bạn ngồi trên giường thì các bạn cần phải có một cái gối tì lên. Đại khái là các bạn cần phải tì tay lên, các bạn phải có một cái điểm tựa, thì cái cảm giác chơi game của chúng ta nó sẽ thoải mái hơn so với việc là chúng ta kiểu cầm lơ lửng trên không như thế này. Đây sẽ là một cái nhược điểm với những bạn nào mà thường xuyên cầm chơi những cái con máy chơi game như thế này. Mỗi khi mà các bạn đi máy bay, đi tàu, đi xe, vốn là những cái nơi mà chúng ta sẽ không có những cái điểm tì thoải mái, thì rõ ràng là cái trải nghiệm nếu như mà các bạn chơi game trong thời gian dài, trong những cái trường hợp đó nó sẽ cũng khá là mỏi luôn đấy. Còn trong trường hợp anh em tìm được cái chỗ tì để chơi game thì thoải mái đi, con máy này sẽ cho một cái trải nghiệm chơi game ngon hơn khá là nhiều. Thêm một điểm mà các bạn cần phải lưu ý nữa, đấy chính là phiên bản Xbox ROG Ally này nó vẫn có một cái tông màu trắng y chang như là ROG Ally ra mắt năm 2023 vậy. Đó cũng là lý do vì sao nếu như mà các bạn nhìn kỹ nhá, cái phiên bản mà tôi đang cầm trên tay này, mặc dù là tôi mới chỉ sử dụng có vài ngày thôi nhưng nó đã bám bẩn cực kỳ nhiều luôn. Đó cũng là lý do vì sao nếu như mà các bạn nhìn kỹ vào hai cái bên tay cầm nhá, thì nó đã bắt đầu bám bẩn, mặc dù là tôi mới chỉ sử dụng có vài ngày thôi. Lý do mà cái tay cầm này nó dễ bám bẩn ấy thì ngoài cái câu chuyện đó là tông màu trắng ra nha, thì cái phần tay cầm ở hai bên chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái họa tiết li ti viết cái chữ ROG trong này, thì điều này đồng nghĩa với việc là nó sẽ tăng cái khả năng bám bẩn nhiều hơn. Do đó với những bạn nào mà thường xuyên ra mồ hôi tay này, hoặc là những bạn nào mà kiểu dạng như là hơi bẩn bẩn giống như tôi đi, thì rõ ràng là cái con Xbox ROG Ally này nó sẽ không phù hợp để cho các bạn có thể sử dụng được trong thời gian dài đâu. Nó sẽ xuống cấp về mặt thẩm mỹ khá là nhanh luôn đấy. Vậy nên đây cũng là một trong số những cái điểm mà cá nhân tôi cực kỳ khó chịu. Tại sao cái phiên bản thường này Xbox với cả Asus họ không làm thêm một cái phiên bản màu đen nữa đi, mà cứ phải để cái phiên bản màu đen cho phiên bản là Ally X nhờ, thề chán vờ lờ.
Đó là còn chưa kể nhá, nếu như mà các bạn sử dụng trong thời gian dài, đâu tầm khoảng là 6 tháng cho đến 1 năm thì kiểu gì cái màu này nó cũng sẽ biến thành màu cháo lòng mà thôi. Vậy nên là về mặt thẩm mỹ và mặt thiết kế thì cá nhân tôi đánh giá không cao cho lắm. Tất nhiên là chúng ta vẫn có cách để khắc phục, đấy chính là các bạn mua thêm một cái bao da bỏ bên ngoài. Nhưng cá nhân tôi thì không khuyến khích các bạn sử dụng một cái bao bên ngoài cho lắm, bởi vì thứ nhất là nó sẽ tạo một cái cảm giác cầm nắm không còn được thoải mái nữa, và nó sẽ bị cộm cấn lên khá là nhiều, cũng như là trọng lượng của máy nó cũng sẽ tăng lên. Máy này bình thường nó đã nặng rồi, bây giờ các bạn ốp thêm một cái bao bên ngoài nữa thì chẳng phải là cái cảm giác khi mà chúng ta cầm nắm, khi mà chúng ta chơi game nó không sướng bằng, đúng không? Vậy nên là cá nhân tôi vẫn ưu tiên cái câu chuyện là chúng ta để như thế này chơi thì nó sẽ sướng hơn nha. Nhạy cảm phết nhỉ. Những yếu tố còn lại xung quanh ở trên con máy này thì nó vẫn thế, nó khá là tương tự như là con AOG Ally X này, tức có nghĩa là chúng ta vẫn sẽ có 2 cổng USB Type-C tiêu chuẩn là Type-C 3.2, có hỗ trợ xuất hình, có hỗ trợ sạc nhanh luôn. Chúng ta cũng sẽ có khe cắm thẻ nhớ micro SD này, chúng ta cũng sẽ có jack cắm tai nghe 7.5, và chúng ta cũng sẽ có 2 cái khe tản nhiệt phía dưới này. Nói chung là cái phần mặt trước này thiết kế là y chang như là con AOG Ally X này luôn các bạn ạ, không khác tí gì. Thậm chí là cả cái phần mặt sau này, cả cái phần lưới tản nhiệt ấy thì các bạn có thể thấy là nó cũng giống y chang nhau luôn. Do đó là cái khả năng tản nhiệt ở trên con máy này cá nhân tôi đánh giá cũng khá là cao, cũng như là cái quạt của nó thì không quá ồn đâu. Trong quá trình mà các bạn chơi game thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề này. Kể cả khi mà các bạn bật cái chế độ turbo đi chăng nữa thì cái quạt của nó cũng không bị kêu rú lên đâu, không ảnh hưởng đến mọi người xung quanh mỗi khi mà các bạn chơi game ở trên con Xbox AOG Ally này. Ngoài ra thì tất nhiên là chúng ta vẫn sẽ có LED RGB ở 2 phím joystick hai bên. Tuy nhiên cá nhân tôi lại cảm thấy hơi tiếc một tí, đấy chính là nó lại không có đèn LED ở phím XIAB này. Với những anh em nào đã quen cái layout của cái tay cầm Xbox ấy thì có lẽ đây cũng không phải là một cái vấn đề gì đấy quá lớn. Nhưng với những bạn mà kiểu ít chơi game, đặc biệt là ít sử dụng những cái tay cầm của Xbox giống như tôi, thì đây lại là một cái nhược điểm nha. Bởi vì ví dụ như khi mà các bạn chơi game trong trời tối ấy, thì rõ ràng là các bạn sẽ phải đi mò từng cái phím này, thì cái trải nghiệm đấy nó sẽ không mượt mà một tí nào. Trong khi đó cái điều này là cái điều mà đã được feedback ở trên các phiên bản là AOG Ally trước đây rồi nha. Trước đây những cái phiên bản này cũng không có LED các bạn ạ. Thì tôi cứ nghĩ rằng là với việc là kết hợp với cả Xbox thì những cái phím này nó cũng phải có LED luôn chứ. Ít ra thì cũng phải có cái đèn LED trắng để chúng ta có thể dễ nhìn, dễ thao tác hơn trong cái điều kiện mà chúng ta chơi game vào buổi tối. Đây nó lại chẳng có cái đếch gì các bạn ạ. Vậy nên là về cái độ tinh tế thì cá nhân tôi không đánh giá cao ở trên cái con máy này cho lắm nhá. Cả cái phiên bản là Xbox AOG Ally X cũng không có đâu các bạn ạ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói đến cái yếu tố rất quan trọng luôn, đấy chính là hiệu năng cũng như là những cái trải nghiệm khi mà các bạn chơi game ở trên con Xbox AOG Ally này. Thì về mặt hiệu năng tôi có thể tổng kết cho các bạn một câu thôi, đó chính là con Xbox AOG Ally này nó sẽ chỉ phù hợp cho những anh em nào có nhu cầu chơi game indie, những cái tựa game nhẹ nhàng, thoải mái, hoặc là những cái tựa game eSport ở trên con máy này mà thôi, chứ các bạn đừng nghĩ đến cái câu chuyện là chơi game AAA ở trên con Xbox AOG Ally. Cá nhân tôi đã test đối tầm khoảng là 4 tựa game đầy đủ từ nhẹ cho đến nặng ở trên con Xbox AOG Ally này. Đầu tiên là với những cái tựa game indie nhẹ nhàng thì ở đây là tôi có chơi tựa game đấy chính là Little Nightmares 2, và phiên bản này là phiên bản đã nâng cấp về mặt đồ họa một tí cho những cái máy chạy Windows. Và khi mà tôi chơi tựa game này ở trên con Xbox AOG Ally ấy, thì nó sẽ cho FPS dao động đến tầm khoảng là từ 60 cho đến 80, cũng khá là ok, đủ để cho các bạn có thể phá đảo toàn bộ cái tựa game này. Với tựa game số 2 là tựa game nhẹ hơn, đấy chính là Hades. Đây là cái tựa game thì quá là phổ biến rồi. Thì tựa game này các bạn hoàn toàn có thể chơi max ping với FPS đâu đấy tầm khoảng là 150 cho đến 200 FPS một cách cực kỳ thoải mái luôn. Anh em hoàn toàn có thể giảm cái mức tiêu thụ điện xuống khi mà chơi tựa game này ở trên con Xbox AOG Ally để chúng ta sẽ có một cái thời gian sử dụng pin tốt hơn. Với tựa game số 3 đấy chính là GTA 5 ấy, thì lúc này nó sẽ bắt đầu làm khó một tí cho cái con Xbox AOG Ally này rồi. Và với tựa game này thì cái FPS của nó cũng sẽ chỉ dao động đến tầm khoảng là từ 60 cho đến 70 với mức setting đấy chính là medium thôi nhá. Và cái phiên bản GTA 5 mà tôi chơi ở trên con Xbox AOG Ally này là phiên bản Legacy, nó sẽ không phải là phiên bản Exchange, phiên bản nâng cấp đồ họa đâu. Do đó thì cá nhân tôi đánh giá rằng là ok, anh em vẫn có thể cố đấm ăn xôi chơi GTA 5 ở trên con máy này vẫn khá là ok. Còn khi mà tôi chơi đến những cái tựa game AAA, ví dụ như là Black Myth Wukong ở trên con máy này thì cái FPS của nó sẽ chỉ loanh quanh đến tầm khoảng là từ 23 cho đến 24, lâu lâu nhảy lên được 25 26 FPS mà thôi. Thì rõ ràng là cái trải nghiệm khi mà chúng ta chơi Black Myth Wukong hoặc là những cái tựa game AAA ở trên con Xbox AOG Ally này, nó sẽ không phải là một cái trải nghiệm quá mượt mà, nó sẽ chỉ giống như kiểu rằng là các bạn có thể chơi được mà thôi. Và tất nhiên là cái trải nghiệm khi mà chúng ta chơi như thế này thì nó sẽ khá là bực mình, nó cũng không giống như là kỳ vọng của chúng ta. Mà dù ở đây khi mà tôi test tất cả những cái tựa game tôi vừa mới kể trên con máy này là tôi đều bật cái mức điện năng tiêu thụ cao nhất, đấy chính là mức turbo, tức là nó sẽ tiêu thụ khoảng là 20W điện. Nhưng với những cái tựa game nặng như kiểu là AAA thì kiểu gì FPS của nó cũng sẽ loanh quanh đến tầm khoảng là 25 đổ về mà thôi. Rất ít những cái trường hợp nó lên được 30, còn đại đa số nó chỉ
chỉ tầm tầm đấy thôi các bạn ạ. Do đó là cái trải nghiệm chơi game chip ấy trên con máy này thì cá nhân tôi đánh giá là khá là đuối và nó sẽ không phù hợp một tí nào. Anh em chơi như thế này thì thà không chơi còn hơn. Hay thậm chí là tôi còn chơi một cái tựa game khác, đấy chính là Dead Space Remake. Đây cũng là một tựa game ra mắt cũng khá là lâu rồi chứ không phải là mới mẻ gì. Thì với một cái tựa game mang tính đồ họa nặng giống như là Dead Space Remake như vậy thì con máy này nó cũng cho FPS đâu đấy tầm khoảng là 29-30. Lâu lâu vào những cái giao diện combat hoặc là những cái nơi mà nó phải xử lý đồ họa nhiều thì thậm chí là FPS nó còn tụt đấy tầm khoảng là 20-21 thôi các bạn ạ. Do đó những cái trải nghiệm khi mà tôi chơi những cái tựa game thiên về cái tính đồ họa cao, những cái tựa game kiểu AAA ở trên con máy này thì cá nhân tôi đánh giá không cao. Đó cũng là lý do vì sao lúc nãy tôi kết luận với các bạn rằng là đây nó sẽ chỉ là một con máy nó phù hợp cho những anh em nào chơi những cái tựa game indie nhẹ nhàng, những cái tựa game 2D, những cái tựa game kiểu AA thôi. Chứ còn nếu như mà các bạn kỳ vọng rằng là cái con máy này chơi được những cái tựa game AAA thì các bạn nên hạ thấp cái kỳ vọng xuống một tí. Và có lẽ đó là nhiệm vụ của con Xbox ROG Ally X chứ không phải là nhiệm vụ của con máy này. Vậy nên các bạn cũng cần phải xác định rất rõ cái nhu cầu chơi game của các bạn là gì nhá. Chứ anh em mua con máy này về xong rồi tải Black Myth Wukong Cyberpunk 2077 các thứ về chơi lag là quay sang chửi Asus thì cũng khá là tội cho họ đấy. Bởi vì nói gì thì nói, Asus họ cũng đã phân chia khá là rõ hai phân khúc, rằng là một là các bạn chơi những tựa game indie, những tựa game eSport kiểu đánh cờ LOL này kia các thứ thì các bạn nên lựa chọn con máy này là khá là đủ cho cái nhu cầu đó. Còn nếu như mà nhu cầu của các bạn là cao hơn, các bạn muốn kiểu là Black Myth Wukong Cyberpunk 2077 hay là Death Stranding các thứ thì các bạn nên bỏ ra một số tiền lớn hơn để sở hữu Xbox ROG Ally X. Hoặc là ở thời điểm hiện tại các bạn hoàn toàn có thể cố thêm một tí, đâu đấy tầm khoảng là 4 cho đến 5 triệu để mua ROG Ally X thì con máy này nó vẫn cho một cái trải nghiệm chơi game AAA ngon hơn. Tuy nhiên các bạn cũng cần phải lưu ý đấy chính là cái con máy này ở thời điểm hiện tại thì cái hàng mới khá là ít nha. Hàng cũ thì tôi nghĩ rằng là còn nhiều, nhưng mà hàng mới để cho các bạn có thể xé siêu unbox này kia còn đủ bảo hành này nọ các thứ ấy thì số lượng khá là ít. Vậy nên là trong tầm giá dưới 20 triệu, nếu như mà các bạn muốn có những cái trải nghiệm chơi game nó mượt mà, nó ngon hơn mà game nào các bạn cũng có thể chơi được một cách mượt mà ấy, thì các bạn nên cân nhắc phiên bản là ROG Ally X này thay vì là cái phiên bản Xbox ROG Ally này. Về mặt phần mềm thì ở trên Xbox ROG Ally chúng ta cũng sẽ có một sự thay đổi, đấy chính là cái giao diện Xbox bây giờ nó sẽ có thêm cái chế độ là full màn hình. Thì với cái giao diện này nó sẽ giống như là một cái launcher để cho các bạn có thể truy cập nhanh tất cả những tựa game ở bên trong. Nhưng mà theo cá nhân tôi đánh giá là cái giao diện này nó lởm bỏ mẹ ra đấy các bạn ạ. Bởi vì thứ nhất nha, có rất nhiều những cái tựa game nó sẽ cần phải mở một cái launcher riêng. Ví dụ như khi mà các bạn chơi GTA 5 đi thì nó sẽ cần phải mở cái giao diện của Rockstar Game. Hoặc khi mà tôi chơi tựa game đấy chính là Dead Space Remake thì nó cũng sẽ phải mở cái giao diện của EA Game riêng. Và cái quá trình khi mà nó mở qua lại giữa nhiều cái giao diện, giữa nhiều cái phần mềm như thế này ấy, thì nó vừa lag này, nó vừa khó chịu này, và nó xung đột luôn cả cái giao diện full màn hình của Xbox. Vậy nên thường khi mà tôi chơi game tôi toàn chuyển sang chế độ Windows, dùng nó sẽ tiện hơn và nó đỡ gặp những cái hiện tượng rắc rối phiền hà như lúc tôi kể vừa lúc nãy. Thì đó, giống như lúc nãy tôi có chia sẻ với các bạn thì các bạn hoàn toàn có thể chuyển qua lại giữa giao diện là Xbox full màn hình và giao diện Windows truyền thống. Thì cái thao tác chuyển qua lại này nó cũng khá là đơn giản. Tuy nhiên có một điểm mà cá nhân tôi cảm thấy khó hiểu vờ lờ, đấy chính là khi mà các bạn chuyển từ giao diện Xbox sang giao diện Windows nhá thì nó bình thường chẳng có vấn đề gì cả. Nhưng nếu như mà các bạn muốn chuyển từ giao diện Windows sang về lại cái giao diện Xbox full màn hình thì nó lại hiện ra một cái thông báo rằng là các bạn cần phải reset lại máy thì chúng ta mới có một cái giao diện Xbox full màn hình với khả năng tối ưu tốt nhất. Còn nếu như mà các bạn chọn rằng là không reset thì nó sẽ hơi giật và lag và xảy ra một vài những cái lỗi mà khi mà các bạn sử dụng các bạn sẽ thấy rằng là khá là khó chịu. Nhưng mà việc mà tự nhiên chúng ta chuyển từ Windows sang Xbox và chúng ta là phải reset thì nó cũng khó chịu không kém các bạn ạ. Nên là cái này là một cái điểm cá nhân tôi thấy rằng là việc ở Xbox làm phần mềm ở trên con máy này là khá là tệ nha. Nó làm kiểu chưa đến nơi đến chốn đấy các bạn ạ. Về những cái thông số phần cứng ấy thì trang bị bên trong Xbox ROG Ally chúng ta sẽ có con chip đấy chính là AMD Z2A. Cái con chip này khi mà tôi theo dõi những cái YouTuber nước ngoài họ đánh giá thì nó sẽ khỏe hơn so với cả con chip Z1 của ROG Ally đối tầm khoảng là 10 cho đến 15% mà thôi, không quá đáng kể đâu các bạn ạ. Còn những cái trang bị phần cứng khác thì nó cũng khá là tương đồng. Ví dụ như là chúng ta vẫn sẽ có là 16GB RAM, chúng ta cũng sẽ chỉ có là 512GB bộ nhớ trong mà thôi, cũng không có gì đặc biệt lắm các bạn ạ. Tương tự như với phần màn hình trang bị ở trong con Xbox ROG Ally này thì nó cũng không có gì thay đổi nhiều luôn. Chúng ta vẫn sẽ có màn hình với kích thước là 7 inch, chúng ta vẫn sẽ có tần số quét là 120Hz, chúng ta vẫn sẽ chỉ có độ sáng là 500 nit và chúng ta cũng sẽ sử dụng công nghệ là LCD thôi chứ không phải là màn hình OLED.
Thì đây là một cái điểm cá nhân tôi cảm thấy khá là đáng tiếc, bởi vì 2 năm rồi Asus cùng với cả Xbox mới cho ra một con máy như thế này thì ít ra màn hình cũng cần phải thay đổi một cái thông số gì đấy. Ví dụ như là cho kích thước màn hình lên 8 inch, cho cái viền màn hình này nó mỏng lên một tí thì sao? Hoặc nếu như không tăng được kích thước màn hình lên 8 inch thì cũng nên tăng cái tần số quét lên 144 Hz để cho chúng ta có những cái trải nghiệm chơi những cái tựa game eSports như kiểu là các bạn đánh cờ này, hoặc là các bạn chơi những tựa game indie mà nó bung được 144 FPS thì chẳng phải là những cái trải nghiệm đấy nó sẽ ok hơn hay sao? Tất nhiên là tôi đồng ý với các bạn rằng là một cái con máy có kích thước màn hình 7 inch như thế này thì cái trải nghiệm sử dụng của nó cũng khá là ok rồi. Nhưng mà đó, giống như tôi chia sẻ với các bạn đấy, 2 năm mới ra một cái phiên bản nâng cấp cho phiên bản cũ thì ít ra màn hình cũng cần phải nâng cấp thêm một tí, chứ không phải là giữ nguyên cái màn hình chẳng có một cái tí gì nâng cấp như thế này, đúng không ạ? Vậy nên là cái khoản này thì cá nhân tôi thấy rằng là Xbox với cả Asus đang hơi keo, đang hơi gọi là kẹt xỉ ở trên con Xbox ROG Ally này. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về pin. Thì có lẽ đây là một trong số những cái điểm cộng hiếm hoi mà cá nhân tôi thấy là con Xbox ROG Ally này nó đáng giá. Đấy chính là trang bị bên trong chúng ta sẽ có viên pin là 60Wh, nó đã được nâng cấp lên khá so với cả viên pin 40Wh ở trên phiên bản là Ally cũ. Thì với việc được nâng cấp lên 60Wh như thế này thì rõ ràng là những cái trải nghiệm khi mà các bạn chơi game chúng ta cũng sẽ có một thời gian lâu hơn. Đặc biệt là nếu như nhu cầu của các bạn là đúng mục đích sử dụng của con máy này, đấy chính là chơi những cái tựa game indie, chơi những cái tựa game eSports nhẹ nhàng ấy, thì nó hoàn toàn có thể trụ được trong thời gian đối tầm khoảng là từ 2 tiếng rưỡi cho đến 3 tiếng đồng hồ một cách cực kỳ thoải mái. Và đây cũng là một cái quãng thời gian vừa đủ để cho các bạn có thể trải nghiệm giải trí trong cái quãng thời gian các bạn bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Nội, hoặc khi mà các bạn đi tàu, hoặc khi mà các bạn đi xe. Thì có lẽ cái quãng thời gian từ 2 tiếng rưỡi cho đến 3 tiếng để cho các bạn có thể giải trí chơi game ở trên con máy này nó đã đáp ứng, tôi nghĩ rằng là cũng phải tầm đến 70-80% nhu cầu sử dụng của các bạn rồi đấy. Cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi đánh giá rất là cao. Còn tất nhiên nếu như các bạn là một người kiểu dạng như là chịu khổ, các bạn chơi những cái tựa game AAA mặc dù là FPS của nó tụt như tụt quần ở trên con máy này, thì rõ ràng là cái thời gian sử dụng pin của nó sẽ dao động đấy tầm khoảng là tiếng rưỡi cho đến 2 tiếng đồng hồ mà thôi. Nó sẽ đuối hơn khá là nhiều so với việc là các bạn chơi những cái tựa game indie. Thì lời khuyên của tôi là các bạn không nên chơi những cái tựa game AAA trên con máy này nhá, chỉ chơi những cái tựa game indie thôi là nó sẽ tốt nhất. Tất nhiên là các bạn vẫn hoàn toàn có thể vừa cắm sạc và vừa chơi game ở trên con máy này cũng ok. Và nếu như mà các bạn có nhu cầu đó thì lời khuyên của tôi là các bạn nên sử dụng những cái củ sạc nó có tiêu chuẩn sạc nhanh như thế này. Thì khi mà các bạn cắm vào nó sẽ hỗ trợ đầy đủ cái công suất sạc tối đa của con máy này, đấy chính là 65W. Thì nhờ đó các bạn sẽ có những cái trải nghiệm chơi game với hiệu năng được bung ra một cách tốt nhất. Và các bạn hoàn toàn có thể tăng thời gian chơi game của các bạn nhiều hơn khi mà các bạn tùy chỉnh lại cái mức tiêu thụ điện ở bên trong con Xbox ROG Ally này. Ví dụ như là với cái tựa game Hades đi, các bạn không cần cái FPS của nó rơi tầm khoảng là 200-300, các bạn chỉ cần tầm khoảng là 100-120 vừa bằng cái tần số quét này, thì các bạn chỉ cần giảm cái mức tiêu thụ điện năng xuống là performance đấy chính là 17W, hoặc là cái mức phía dưới nữa là 15W, thì tôi nghĩ là các bạn sẽ có một cái thời gian chơi game lâu dài hơn ở trên con Xbox ROG Ally này. Vậy thì tổng kết lại, một cái tay cầm chơi game có màn hình to, một cái tay cầm chơi game Xbox có màn hình đúng nghĩa, có mức giá khá là ok, đâu đấy tầm khoảng là từ 13 cho đến 15 triệu, thì rõ ràng là cái đối tượng người dùng một con máy này hướng đến là những anh em có tài chính không quá dư dả, cũng như là cái nhu cầu chơi game của các bạn sẽ chỉ dừng ở mức là những cái tựa game indie nhẹ nhàng, hoặc là những cái tựa game eSports cơ bản, ví dụ như là đánh cờ trên con máy này thì cá nhân tôi nghĩ khá là ok. Còn nếu như mà các bạn có những cái kỳ vọng cao hơn, các bạn muốn chơi tất cả các thể loại game mà FPS lúc nào cũng phải kiểu 50-60 ấy, thì một là các bạn mua lại cái phiên bản Ally X cũ, hai là các bạn bỏ thêm đối tầm khoảng là 10 triệu để mua Xbox ROG Ally X, thì cái con máy đó nó sẽ đáp ứng được nhu cầu của các bạn một cách tốt hơn. Còn con máy này nó đúng nghĩa là chỉ sinh ra cho những anh em có tài chính eo hẹp nhưng vẫn muốn có một cái con máy để có thể giải trí mọi lúc mọi nơi, đặc biệt là những cái tựa game mà các bạn chơi sẽ không phải là những cái tựa game quá nặng, và phần nào đấy nó sẽ giúp cho các bạn có thể giết thời gian trong những cái chuyến đi du lịch của các bạn. Ví dụ như là các bạn đi về quê, các bạn đi chơi, những cái quãng thời gian chết khi mà các bạn ngồi trên xe, trên tàu, trên máy bay, thì con máy này từ 13 cho đến 15 triệu thì tôi nghĩ cũng khá là ok. Và anh em hoàn toàn có thể chờ những cái ngày đôi, những cái ngày săn sale áp mã giảm giá để về đối tầm khoảng là 12 triệu thì quá thơm luôn. Và đó là tất cả những cái chia sẻ, những cái cảm nhận của tôi liên quan đến Xbox ROG Ally. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Các bạn cảm thấy rằng là cái mức giá từ 12 cho đến 15 triệu đã hợp lý cho con máy này hay chưa? Hay là các bạn sẽ có những sự lựa chọn nào khác? Thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.